Nói về Nina, xin chào các bạn. Hôm nay mình xin được giới thiệu với các bạn một bài vẽ rất là thú vị. Đó là vẽ gia đình Minion cùng chơi với nhau ở trên một cái hộp. Mà hộp này là một hộp dụng cụ đựng màu của mình nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ cần phải lót một lớp nhẹ trên cái miếng gỗ này. Đây là cái thùng làm bằng gỗ nên là mình sẽ quét nhẹ bằng màu trắng acrylic các bạn nha. Dùng cọ to và quét đều nha. Sau khi lớp acrylic này khô rồi thì các bạn sẽ qua tới giai đoạn là sơ phát hình các nhân vật Minion của chúng ta. Các bạn nên sơ phát bằng viết bi hoặc là viết chì, và khi mà nó có sai sót thì các bạn dùng gôm tẩy nhẹ nhé. Ở giai đoạn sketch này thì các bạn nên lưu ý là nên cho mỗi một nhân vật có một cái hình dáng và tư thế khác nhau để cho các bạn Minion của chúng ta đặc sắc hơn nhé. Và nhớ là mắt kính của các bạn có thể là 2, các bạn có thể là 1. Các bạn nên lưu ý để cho Minion đeo kính khác nhau nha.
Sau khi sơ phát xong phần cast, bây giờ mình sẽ qua tới phần lót nền. Thì phần lót nền đầu tiên mình sẽ lựa màu vàng của màu đặc trưng các bạn minion. Mình sẽ sơ phát hết tất cả màu vàng cho da của các bạn minion hết nhé. Và các bạn nên nhớ là highlight sáng tối cho các bạn minion chúng ta có khối căng đẹp nha. Và tiếp theo, sau khi các lớp da đã được quét lên hết rồi thì mình sẽ qua tới giai đoạn là dùng màu đen. Mình sẽ chỉnh chu lại phần kính cũng như là phần mắt, bao tay và phần bao chân cho phần giày cho tất cả các bạn minion nhé. Và tiếp theo sau đây là phần lót áo trang phục đặc trưng của các bạn minion, bộ đồ jean thần thánh. Bộ đồ jean này các bạn dùng màu xanh blue nha. Rồi, trang phục đã xong, bây giờ mình sẽ qua tới những phụ kiện phụ. Ở đây có một bạn minion cầm một cái bảng giới thiệu về cái hộp của mình. Đây là hộp của Studio Lâm Sơn Thân. Và mình sẽ cho các bạn cầm một cái bảng tờ giấy để dơ cái bảng hiệu đó lên.
Để cho các bạn minion chúng ta đặc sắc hơn thì phần kính là phần mà điểm nhấn rất là quan trọng, nên các bạn cố gắng highlight nhiều độ vào đen nè, xám nè, trắng, và những chỗ mà sáng nhất các bạn sẽ dùng trắng dày sơn lên một chút để cho hiệu quả 3D rõ nét hơn nha. Và một dụng cụ cuối cùng góp phần vui nhộn cho nhóm bạn minion là một cây đàn. Cây đàn guitar này mình sẽ lót bằng màu nâu các bạn nhé. Và trước khi kết thúc bài thì mình sẽ cho các bạn kỹ hơn về cái bảng hiệu tên là My Studio Lâm Sơn Thần. Và một bạn đang thổi kèn bên kia thì màu sắc thật là nhiều vào, và nhấn thêm cho mình những cái phần pháo hoa ở phía trên cho thật là sinh động. Và nhớ đừng quên shadow, cái phần bóng độ ở dưới chân của các bạn nhé. Nên màu trắng này có thêm chút xíu bóng độ thì minion chúng ta sẽ càng sống động hơn các bạn nha. Ta-da! Cuối cùng thì bài của mình đã hoàn thiện rồi. Minion của chúng ta vô cùng xinh đẹp. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn bài sau nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào.